Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube dạy học thành nhân. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi và ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các con học sinh lớp 5 thân mến, như vậy là thầy đã dạy từ bài 1 cho đến bài số 5 trong sách giáo khoa toán lớp 5. Bài số 1 là mình đi về ôn tập và bổ sung về phân số, giải bài toán liên quan đến tỷ lệ, bảng đơn vị, diện tích. Như vậy cái bài số 1 là mình ôn tập khái niệm về phân số. Như vậy phân số là như thế nào gọi là phân số? Ví dụ có một cái bánh mình làm bẻ làm hai, mình ăn một nửa, thì một nửa cái bánh đó người ta gọi là 1/2. Hoặc là ví dụ mình có một cái trái dưa, mình cắt làm 4 phần, mình ăn 1 phần, thì 1 phần đó người ta gọi là 1/4. Và mình đi qua học bài số 2 là các tính chất cơ bản của phân số. Thì một phân số là như thế nào? Một phân số là nếu ta nhân tử và mẫu cho cùng một số thì phân số nó sẽ không đổi. Ví dụ 1/2, nhân tử cho 2, mình nhân mẫu số cho 2 là thành 2/4. Thì 1/2 thì nó gọi là 0,5, mà 2 chia 4 thì cũng 0,5. Cho nên 1/2 thì nó cũng bằng 2/4, rồi nó cũng bằng 4/8. Đó, nếu ta nhân cho tử cùng một số và mẫu cùng một số thì phân số đó sẽ không thay đổi. Ví dụ 1/3 sẽ bằng 3/9, hoặc 3/9 ta chia tử và mẫu cho 3 thì nó lại được 1/3. Như vậy một phân số sẽ không thay đổi nếu ta nhân tử và mẫu cho cùng một số, hoặc là ta chia tử số và mẫu số cho cùng một số thì phân số đó cũng không thay đổi. Đó là bài học thứ 2. Rồi ta học về bài so sánh hai phân số. Trong hai phân số mà nó có cùng mẫu số, ví dụ như là mẫu số là 5 đi, nếu mà tử số nó bé hơn thì phân số đó bé hơn. Ví dụ như 2/5 nó sẽ bé hơn là 3/5, bởi vì tử nó là 2 bé hơn 3, nên 2/5 sẽ bé hơn 3/5. 2/5 sẽ bé hơn 4/5, 2/5 sẽ bé hơn 5/5. Thực ra 5/5 chính là 1 luôn đó. Rồi nếu mà hai phân số cùng tử số mà mẫu số nó bé hơn thì phân số đó sẽ lớn hơn. Nó nghịch lại ngay các em. Ví dụ tử số lớn hơn thì phân số lớn hơn, nhưng mà tử số lớn hơn thì phân số đó bé hơn. Ví dụ 4/3 nó sẽ bé hơn là 4/2, bởi vì 4/3 mình chia 4/3 ra được hơn được 1 phít mấy, 1/3. Nhưng mà 4/2 thì mình chia ra được là được 2. Thì hai phân số cùng mẫu số, phân số nào có tử số bé hơn thì phân số đó bé hơn. Phân số nào có tử số lớn hơn thì phân số đó lớn hơn. Nếu tử số bằng nhau thì hai phân số đó bằng nhau. Còn nếu mà hai phân số cùng tử số và phân số nào có mẫu số lớn hơn thì phân số đó bé hơn. Và phân số nào có mẫu số bé hơn thì phân số đó lớn hơn. Phân số nào có mẫu số lớn hơn thì phân số đó bé hơn. Như vậy đó là mình so sánh. Và ở đây mình cũng có thể so sánh một cái cũng rất là quan trọng nữa là một phân số mà nếu có tử số lớn hơn mẫu số thì cái phân số đó sẽ lớn hơn 1. Và một phân số có tử số nhỏ hơn mẫu số thì phân số đó sẽ nhỏ hơn 1. Đó là so sánh hai phân số. Bây giờ ta qua bài tiếp theo. Còn cái bài là phân số thập phân. Phân số thập phân là phân số mà mình đưa cái mẫu về, nó là mẫu là 10, là 100, là 1000, vân vân. Thì đó là phân số thập phân.
Và cái phân số thập phân đó ta có thể dễ dàng đổ ra được cái số thập phân. Ví dụ 3 phần 10 là phân số thập phân thì mình sẽ đổ ra được số thập phân sẽ là 0,3. 3 phần 100 sẽ là 0,03. Ta qua bài tiếp theo là bài phép cộng và phép trừ hai phân số. Thì muốn cộng và trừ hai phân số thì nếu mà hai phân số đó cùng mẫu số rồi thì ta lấy tử cộng tử và giữ nguyên mẫu. Hoặc trừ hai phân số thì ta lấy tử trừ cho tử số và giữ nguyên mẫu số. Đó. Cònในtrường hợp mà nếu mẫu số nó không có bằng nhau thì ta phải quy đồng mẫu số chung. Quy đồng mẫu số chung. Ví dụ mẫu số chung của 3 phần 5 và 4 phần 7 thì mẫu số chung nó sẽ bằng 5 nhân 7 là 35. Thì số 5 bên này mình sẽ nhân cho 7, và bên kia mẫu 7 thì mình là nhân cho 5. Nhưng mà ví dụ như mẫu số chung là 1 phần 3 cộng 1 phần 4 thì mẫu số chung nó sẽ là 3 nhân 4 là 12. Nhưng mẫu số chung của 3 phần 6 cộng 3 phần 4 thì không phải là mẫu số chung là lấy 6 nhân 4 là 24, mà mẫu số chung nó vẫn là 12. Mình phải tìm con số mà nhỏ nhất, mình chia hết cho hai con số đó. Thì bởi vì 12 chia 6 được 2, 12 chia 3 4 được 3. Như vậy mẫu số chung của 6 và 4 chính là 12 chứ không phải 24. Thì trong cái máy tính đó, nó có chụp phần bấm mẫu số chung. Thì các em để khi nào khi làm bài tập thì chỉ cho các em biết chỗ đó. Thì mình dựa vào cái máy tính đó, mình bấm cho nó nhanh hơn. Chứ không phải mình cứ lấy hai cái mẫu số mình nhân nhau lại ra mẫu số chung đâu. Nhớ nha, là mẫu số chung khi mình lên là mình học là bội số chung nhỏ nhất của hai cái mẫu số đó. Còn bây giờ ở lớp 5 thì mình chỉ bấm máy tính hoặc là mình dự đoán, mình suy luận thôi. Rồi, đó là cộng trừ hai phân số. Nếu mẫu số giống nhau thì ta lấy tử cộng tử, lấy tử trừ tử. Phép cộng là lấy tử trừ tử, cộng tử giữ nguyên mẫu. Phép trừ là lấy tử số trừ tử số, giữ nguyên mẫu số. Nếu trường hợp mẫu số nó không có giống nhau thì ta phải quy đồng mẫu số chung. Rồi, ta mới tiến hành cộng trừ. Ta qua bài tiếp theo là bài phép nhân và phép chia hai phân số. Thì cái bài này thì cũng rất là dễ. Phép nhân và phép chia hai phân số thì ta không có làm cái gì hết. Ta chỉ lấy tử số nhân cho tử số và lấy mẫu số nhân cho mẫu số. Là ta đơn giản này là xong. Còn nếu chia một phân số cho một phân số thì sẽ bằng phân số nhân cho cái phân số kia đảo ngược lên. Rồi ta tiến hành nhân bình thường. Đó là phép nhân, phép chia. Và hỗn số. Hỗn số là như thế nào? Ví dụ như ta có một quả cam và bên kia có 1/4 quả cam nữa, người ta cắt làm 4 làm 4 của một quả cam nữa, ta lấy một phần nhỏ nữa, 1/4 nữa, ta lấy một quả cam và 1/4 quả cam thì 1/4 ta gọi là hỗn số. Chẳng qua cái hỗn số đó chính là 1 cộng cho 1/4. Thì cái phần hỗn số này muốn biến thành hỗn số thành phân số thì trong cái máy tính đó, nó cũng có cách tính. Mình bấm thì mình bằng ra thì sẽ ra phân số thôi. Còn nếu mình tính thì mình sẽ lấy cái số đó, số nguyên đó, mình nhân cho cái mẫu số, mình cộng cho tử số, rồi mình giữ nguyên mẫu số. Ví dụ 1/2 sẽ bằng 1 nhân 2. 1 này nhân cho cái mẫu số là 2, 1 nhân 2 là 2, 2 cộng 1 là 3. Như vậy nó sẽ bằng 3/2. 1/2 sẽ bằng 4 nhân 2 bằng 8, cộng 1 bằng 9, như vậy bằng 9/2. 1/2 chính là 9/2, 9/2 chính là 4,5. 1/2 cũng là 4,5. Như vậy đó là hỗn số. Và ta đã học tới bài hỗn số rồi các em. Và đến đây là chúng ta bắt đầu qua làm phần bài tập luyện tập trang 14 nha. Hôm nay là chúng ta sẽ học tiếp bài là luyện tập trang 14 trong sách giáo khoa toán lớp 5.
Nếu các bạn và các em mà nếu không nắm được cái phần nào á, thì các em bình luận ở phần dưới video đó, thì thầy sẽ có cách giải quyết, thầy giải bài tập và thầy gửi qua cho các em, hoặc là thầy các em liên hệ qua Zalo. Zalo thầy cũng có để trong cái kênh dạy học Nguyễn Thành Nhân đó, các em mở ra. Và bữa hôm nay chúng ta đã học tới cái bài luyện tập này rồi các em. Và bữa nay chúng ta sẽ làm tiếp phần luyện tập. Và cái phần ôn tập hôm nay đến đây là hết rồi các em. Và chúng ta bắt đầu chuyển qua phần làm bài luyện tập. Xin chào tạm biệt các em.